Ai tự gọi họ là thị trường? Vì họ giao dịch công nghệ, robot chiến, người máy và các loại khác mà họ chưa cho ra mắt. Sao họ không làm tê liệt chúng từ xa? Ở đó có một người máy mẫu hết sức quan trọng. Tôi tưởng anh nói ở đó có người. Có thể có, nhưng họ sẽ được giải thoát sau. Anh biết không? Anh đúng là thằng khốn. AI tổ chức trả lương cho các anh, muốn chúng ta tới đó. Nếu AI thay đổi hay bị tổn hại thì sẽ rất khó khăn cho liên bang và cả con người. Vậy sao không gửi quân đội tới? Sao chúng tôi kham được việc này? Đối với cô thì dễ dàng thôi, Foxwell. Máy bay sẽ đưa ta tới khu căn cứ có tín hiệu của bọn chúng. Nếu có người ở đó, ta sẽ cứu họ ra với các robot cản đường. Dễ mà. Cô sẽ làm được thôi. Chúng tôi không cần anh. Liên bang muốn đưa Brasbon vào. Không phải là lựa chọn của tôi. Đó là lệnh từ cấp trên. Tức là họ nói gì, ông nghe đó sao? Tôi chỉ làm theo lệnh thôi. Giống như cô. Với nhiệm vụ này, Brasbon sẽ được làm đội trưởng. Ông đùa đấy à? Làm sao chúng tôi nghe lệnh của hắn được chứ? Ngồi yên nào. Vết thương sẽ không lành đâu. Nếu biết anh chữa trị cho tôi thì tôi đã mang theo còng rồi. Đúng rồi. Chuẩn bị hạ cánh. Foxwell, cô có vẻ ghét robot, nhưng lại thu nạp nhiều máy móc nhỉ? Mày gọi bọn tao là máy móc à? Đừng nóng tính như vậy chứ, anh lính. Cơ thể của anh cũng nhiều ốc vít mà. Brasbon, thôi đi. Hammermill, ngồi xuống đi. Bình tĩnh lại. Tôi chỉ làm việc với ai tôi muốn thôi, Brasbon. Tùy cô thôi, Foxwell. Ta mang cái này được không? Đó là lựu đạn EMP đấy. Cẩn thận cánh tay điện tử của anh đấy. EMP là thuốc nổ hạng nặng. Nó sẽ hủy diệt bất cứ thiết bị nào trong vòng 20 giây. Vậy ta nên đem theo nó. Có thể dùng khi cùng đường. Xin lỗi nha. Sao thế? Dị ứng với khói thuốc à? Anh nên sợ cô gái ngồi sát anh kìa. Đại tá à, cho chúng tôi thông tin về căn cứ đi. Rất rộng, khoảng 15 tầng lớn với các khúc cua và đường hầm. Mọi người sẽ có cảm giác như ở trong rừng. Đại tá, ông có đi cùng chúng tôi không? Không, tôi sẽ về báo cáo với liên bang. Đại tá, ông sợ không dám theo chúng tôi sao? Tệ thật. Có ông chắc sẽ vui hơn.
Tôi sẽ quay trở lại sau 24 giờ. Nếu chúng tôi ra sớm hơn thì sao? Cô phải tự lo. Chúng tôi có thể tới sớm hơn trong 22 tiếng. Này, cẩn thận đây. – 22 tiếng nha. Tạm biệt. Xuống hầm nhỏ 45. Xuống hầm nhỏ 60. Xuống hầm nhỏ 82. Tới nơi. Trông có vẻ không ổn. Đó là nguyên liệu sinh học. Robot ở đây dùng nguyên liệu sinh học ư? Sao thế? Căn cứ tự động hóa nếu có xâm nhập từ bên ngoài. Có tín hiệu nào không? Có một thiết bị với tần độ sống 20, 25. Là robot, không thân thiện. Có người không? Giờ thì không. Còn có thứ gì khác nữa? Ý anh là sao? Không biết. Một tín hiệu lạ. Chưa từng thấy bao giờ. Anh biết gì về nó không? Không. Dưới này có thể có bất cứ thiết bị lạ nào. Đi thôi nào. Kinh quá. Này, ở đây chứng minh tôi được hút thuốc. Anh hiểu chứ? Khôn hồn thì nghe lời nha. Hắn khiến tôi cảm thấy bất ổn. Có thể đâm sau lưng ta đấy.
Không đâu, có tôi yểm trợ anh mà. Có 4 tín hiệu về con người ở phòng lớn ngay trước mặt. Phòng lớn à? Cũng chỉ là căn phòng thôi, Tango. Không thân thiện à? Cực kỳ. Hammermill mất tín hiệu rồi. Được rồi, theo tôi nào. Gọn gàng rồi. Coi chừng đấy. Bắn đi. Mẹ kiếp. Mẹ kiếp. Chắc là tín hiệu vừa nãy.